Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Thịt ba rọi là nguyên liệu quen thuộc chế biến được rất nhiều món ăn ngon. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn một món ăn cũng với nguyên liệu thịt ba rọi nhưng được biến tấu thêm chút hương vị mới lạ. Thịt ba rọi được ướp vừa vặn với lớp vỏ giòn bên ngoài, đậm đà mềm thơm bên trong, được ăn kèm với những gia vị thơm và nước chấm đặc biệt vô cùng kích thích vị giác. Rất lạ miệng, đáng để các bạn làm thử cho gia đình thưởng thức trong dịp cuối tuần này. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu cần chuẩn bị trước khi thực hiện ha. Bây giờ mình sẽ sơ chế các nguyên liệu này. Phần sả này thì mình có 12 cây. Trước tiên thì mình cắt khoanh 3 tép sả. Để qua đây lát nữa mình sẽ giã nhỏ để ướp thịt. Phần sả còn lại thì mình cắt bỏ phần đuôi một chút. Còn phần non thì mình đập dập sơ rồi cho vào cối giã. Hoặc các bạn có thể để trên thớt, dùng chày giã cho tơi ra ha. Xong rồi thì mình dùng tay xé sợi ra. Làm thế này giúp sợi sả tơi giòn, không bị dai nhé các bạn. Phần sả này thì mình sẽ chiên giòn để ăn kèm với thịt. Bạn nào thích ăn nhiều thì mình làm nhiều hết. Băm nhỏ thêm vài trái ớt nè, để mình làm nước chấm á. Các bạn có thể thay thế ớt tươi bằng ớt bột cũng được hết. Cắt nhỏ thêm một ít hành lá nữa nha các bạn. Tiếp theo cho sả và tỏi vào cối nè. Giã nhuyễn ra nha các bạn. Xong rồi mình cho vào một muỗng cà phê tiêu và một muỗng cà phê mắm tôm. Trộn đều lên. Bây giờ mình sẽ pha nước sốt để ướp thịt. Mình dùng thố lớn này để ướp nè. Cho vào đây nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh dầu hào. Khuấy cho tan. Cho hỗn hợp vừa giã vào trộn đều. Và để ở đây mình sẽ đi chuẩn bị phần thịt heo ha. Thịt heo thì mình chọn thịt ba rọi hoặc ba rọi sườn đều ngon. Bạn nào không ăn mỡ thì mình chọn thịt nạc thăn cho mềm hết các bạn. Sau khi rửa thịt sạch sẽ thì mình cắt ra thành từng miếng. Bề ngang khoảng 2,5 cm, bề dài thì khoảng 1 gang tay. Rồi mình cắt khứa thành từng đoạn nhỏ như thế này nè các bạn, để cho dễ thấm gia vị ha. Và khi chiên thịt sẽ giòn hơn đó. Các bạn lưu ý là mình không cắt rời ra nha. Sau đó mình cho thịt vào ướp với hỗn hợp vừa trộn lúc nãy. Các bạn mang bao tay mình trộn cho thật là đều nha các bạn. Và mình để 20 phút cho thịt thấm gia vị. Quay trở lại với phần sả đã giã tơi lúc nãy nè. Mình rắc thêm một chút xíu muối. Sau đó rắc đều khoảng 1 muỗng canh bột chiên giòn. Trộn đều lên để sợi sả được áo đều bột. Chiên sẽ giòn hơn đó các bạn. Trong khi chờ thịt thấm thì mình pha nước chấm luôn ha. Cho vào chén 1 muỗng canh đường thốt nốt hoặc đường cát cũng được, 2 muỗng canh nước lọc. Khuấy cho tan đường. Tiếp theo là cho 2 muỗng canh rưỡi sốt me. Mình sử dụng loại đóng chai có bán sẵn trên thị trường đó các bạn. 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh thính gạo. Trộn đều tất cả. Thêm 1 muỗng cà phê ớt băm và 1 muỗng canh hành lá. Trộn đều lên một lần nữa. Thịt đã thấm gia vị rồi. Trước khi chiên thì mình áo bột ha. Cho vào 2/3 cúp bột chiên giòn, hơn nửa chén đó các bạn. Trộn đều lên. Nếu thấy khô quá thì các bạn có thể cho thêm 2 muỗng canh nước nữa, cho bột nó áo đều thịt nha. Bước cuối cùng là chiên thịt và sả nha.
Cho dầu vào chảo nhiều một chút để chiên ngập dầu ha các bạn. Thịt sẽ chín đều từ từ, cũng như giòn ngon hơn nha. Dầu nóng rồi thì mình cho ớt khô và lá chanh vào. Chiên sơ cho thơm nè. Mình đảo qua lại 2 lần rồi mình vớt ra ha. Mình cho ra một góc đĩa. Tiếp theo cho sả vào chiên. Đảo nhẹ để sả tơi ra nha. Các bạn lưu ý khi chiên sả bởi vì sả rất là nhanh vàng. Vừa vàng tới là mình vớt ngay ra. Đừng để vàng sậm, sả sẽ mất mùi thơm nha. Khi thấy vàng như vậy là được, mình vớt ra nè. Dùng cái vá này vớt như thế này rất là gọn nè các bạn. Và mình để sả ra một góc đĩa. Sử dụng dầu chiên sả, mình cho thịt vào chiên với lửa vừa nè. Khi thấy mặt dưới hơi vàng rồi, mình trở qua mặt còn lại. Chiên cho đến khi thịt vàng đều ha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình vớt ra cho ráo dầu nha. Và tiếp tục chiên những miếng còn lại ha. Và mình vớt miếng cuối cùng ra luôn. Xong rồi các bạn. Mình trình bày ra đĩa và dùng thôi. Bây giờ phần thịt này mình sẽ chặt ra thành từng miếng vừa ăn như thế này. Thơm quá luôn các bạn ơi. Mình dọn ra đĩa với ớt, lá chanh. Bên cạnh là sả chiên giòn. Xếp thịt vào đĩa. Và thêm chén nước chấm nữa mới đủ nè. Mình thử để chia sẻ cảm nhận nha. Thịt bên ngoài giòn, bên trong thấm gia vị, đậm đà, mềm thơm, hơi béo béo của thịt mỡ rất là hấp dẫn. Đặc biệt có sự kết hợp của mắm tôm cùng các gia vị. Thêm vào đó là mùi sả đặc trưng càng thêm hấp dẫn. Phần sả được ăn kèm với thịt tơi giòn không hề bị dai, ăn ngon và thơm lắm các bạn. Thêm chút lá chanh nữa, ăn kèm với nước chấm đặc biệt này. Một chút chua cay, mặn ngọt sẽ làm cân bằng vị giác, giúp tăng thêm hương vị cho món ăn. Món này ăn với cơm cũng ngon, mà làm món nhắm cũng khỏi chê luôn nha. Chúc các bạn thành công và ngon miệng với món thịt chiên giòn này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và nhớ bấm đăng ký để xem video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.